Ok, hello mọi người. Thì hôm nay mình sâu giọng thì không biết một lý do nào đó tự nhiên mình đổi thành sâu giọng. Và hôm nay mình cũng sẽ chơi một con game rất là quen thuộc với những con game ức chế, đó chính là thôi không cần nói tên biết rồi. Thôi nói chung là không dài dòng nữa, bắt đầu thôi. 4 chiếc bàn trong 4 giờ. 8 người đàn ông sẽ làm được mấy chiếc bàn trong 8 giờ? Nhìn tướng đi, ghét không? Câu trả lời đúng là 16 bàn, vì 8 người đàn ông sẽ làm gấp đôi 4 người. Ok. Bạn bị mắc kẹt trong một Ok. ngôi biệt thự khoảng 7 khách sạn ở Bắc Ninh. Các cửa sổ hoặc bị che lại hoặc quá cao so với mặt đất. Cây duy nhất mọc đủ lớn để chạm vào cửa thì lại quá yếu để giữ bạn. Cửa ra vào cũng được khóa chắc chắn. Bạn thấy có 3 cửa đều có đến sự tự do, nhưng ở đằng sau cánh cửa đầu tiên là một đám cháy dữ dội. Hàng trăm con bọ cạp độc đang ẩn náu sau cánh cửa thứ hai. Và đằng sau cánh cửa thứ ba có một mê cung tối tăm chứa đầy những cái bẫy khác nhau. Bạn nên làm gì? Rồi giờ làm méo gì? Bẻ một nhánh cây và đốt nó trong căn phòng đầu tiên. Bây giờ bạn có một ngọn đuốc để soi đường đi trong mê cung tối. Lily là một thợ làm tóc. Sở thích của cô ấy khá là lạ. Cô thích cắt tóc cho hai cô gái tóc vàng hơn là một cô gái tóc đỏ. Cay Tại sao? khủng đây ạ. Cắt tóc cho hai người thì sẽ kiếm được nhiều tiền hơn. Đùa Khi nhá. nào thì ba người đàn ông trưởng thành, một phụ nữ, hai bé trai và một chú chó vẫn khô ráo khi đứng dưới một chiếc ô thông thường. Khi trời không mưa chứ sao? Hai du khách nam đang đi trong rừng thì một con hổ lớn bước tới. Nhảy hơi bị nhanh rồi. Người bạn đồng hành của anh rất ngạc nhiên. Một ta Các báo. cháu sẽ không giúp anh chạy thoát khỏi con hổ đâu. Anh kia trả lời lại là gì? Tôi không cần chạy nhanh hơn con hổ, mà cần chạy nhanh hơn anh đấy. Một ông bố nói với đứa con gái tuổi teen của mình, con tới rất muộn vào lúc 3 giờ sáng khiến cả nhà rất lo lắng. Bố không muốn tình trạng này lặp lại nữa. Con gái ông tự tin trả lời điều đó sẽ không bao giờ xảy ra nữa. Sao cô ấy có thể chắc chắn như vậy? Ok, chuẩn. Bị đinh thần. Tôi không muốn chết thảm đâu. Ông bố nói về sự ra đời của con gái ông. Bạn đang bị nhốt trong một căn phòng có 3 cánh cửa. Bạn có thể đi bộ an toàn qua bất kỳ cửa nào, nhưng tay nắm cửa mới chính là vấn đề. Cái đầu tiên ở dưới điện cao áp và bạn sẽ không sống sót nếu chạm tay vào nó. Cái thứ hai được phủ chất độc nguy hiểm. Bạn sẽ không thể để nó rơi lên ra được. Và tay nắm cửa thứ ba nóng đến mức sẽ làm cho bàn tay bị bỏng. Bạn nên thử tay nắm cửa nào? Cái thứ hai, bạn có thể lấy mảnh quần áo đang mặc và dùng nó để mở cửa. Một người đàn ông thông thạo về nghệ thuật đã trả khoản tiền khổng lồ tại một cuộc đấu giá. Ông mua một bức tranh mà không ai muốn mua. Nghệ sĩ tạo ra bức tranh không hề nổi tiếng và tác phẩm của anh ta gần như không đáng tiền. Người đàn ông biết sự thật này và chân thành chứ không có ý xấu. Vậy tại sao anh ta mua bức tranh? Bức tranh không có giá trị, nhưng khung tranh là một tác phẩm nghệ thuật. Nhìn vào bức tranh và cố gắng tìm Trời, nó tự cạo lời ra, tôi muốn chết cho rồi. Nhìn mặt mày ăn men rồi. Án là 13.
Chữ số đầu tiên đại diện cho lòng trắng và chữ số thứ hai đại diện cho lòng đỏ. Tôi biết bạn chờ mong phần này lắm rồi. Nếu kết quả của bạn là từ 0 đến 12 câu trả lời đúng thì không tệ chút nào. Nhưng bạn có thể làm tốt hơn, chỉ cần xem nhiều video câu đố hơn và thử chơi các trò logic thôi. Nếu giải được từ 13 đến 22 câu đố thì đó là một kết quả tốt. Điều duy nhất tôi phải nói là có câu mai sắt, có ngày đền kim. Những ai có 23 đến 32 câu trả lời đúng sẽ sớm nhận được chứng chỉ thám tử online. Chỉ cần chú ý hơn đến chi tiết và bạn sẽ thành công. Và nếu giải được từ 33 đến 42 câu, bạn sẽ nhận được sự tôn trọng và ngưỡng mộ của tôi. Cá là những kỹ năng quan sát và tư duy logic giúp bạn rất nhiều trong cuộc sống đấy. Này, nếu bạn đã học tôi biết là cái giọng của tôi nó rất là dở. chia sẻ cho bạn bè mình ngay đâu. Và nó rất là trẻ con nhưng mà điều giọng của tôi không quan trọng. Cái quan trọng là cái game này này. Cái này yên được không? Bạn đã sẵn sàng lên não chưa nào? Tôi có một số câu đố thú vị dành cho bạn và bạn sẽ có 10 giây để giải cứu. Nếu bạn cần thêm thời gian, cứ tạm dừng video nhé. Được rồi, bắt đầu thôi. Tôi chán cuộc sống này lắm rồi. Tôi có mặt trong góc và luôn ở trong bóng. Bạn sẽ không thấy tôi ở nhà, nhưng tôi lại chơi trong trò. Bạn có đoán được tôi là gì không? Thế nào? Hết giờ rồi, là chữ O đấy. Chủ nhật, Steve và Dan đi ăn pizza. Sau khi ăn xong, người phục vụ mang hóa đơn ra cho họ. Steve và Dan đều không trả tiền. Tuy nhiên, không ai ngăn họ lại khi họ rời đi. Sao có thể như vậy? Xong rồi xong à? Cái hai con khốn này nữa. Chủ nhật là người bạn hào phóng nhất trong cả hội và đã mời các bạn mình bữa vừa rồi. Có 5 quả cam trong giỏ của bạn. Bạn có 5 người bạn và họ đều cần một ít vitamin C. Bạn cho mỗi người một quả cam, nhưng vẫn còn một quả trong giỏ. Tại sao? Vâng, bạn chỉ cần cho một trong các bạn mình chiếc giỏ đựng một quả cam là xong. Bạn hẳn yêu họ lắm. Sam đang lau cửa sổ trên tầng 36 của một tòa nhà văn phòng. Đột nhiên điện bị cúp nên cái bệ không thể di chuyển lên xuống nữa. Làm sao anh ta xuống dưới được mà không phải chờ đợi? Đâu ai nói Sam đang dọn dẹp bên ngoài nào? Anh chỉ cần đi xuống cầu thang rồi ra khỏi tòa nhà thôi. Bạn đang lái xe xuống phố và thấy 3 cánh cửa trước mặt. Sô-cô-la không giới hạn. Cửa khác là tiền không giới hạn. Còn cửa thứ ba là pizza không giới hạn. Bạn sẽ mở cái nào đầu tiên? Ok, mọi thứ đã quá đủ. Trước hết phải mở cửa xe đã nha. Đây là một mọi câu thứ đối quá đủ với game. Đó là một từ có 7 chữ cái và có nghĩa là thứ gì đó ăn được. Nếu bạn sắp xếp lại các chữ cái, từ duy nhất bạn nhận được sẽ giúp bạn giảm đau. Mất 2 chữ cái và nó sẽ là thứ biến mọi thứ thành tàn tích. Mất 3 chữ cái và nó trở thành một tính từ mang nghĩa thôi qua. Mất 4 chữ cái và bạn có thể đo thời gian với nó. Từ này là gì? Bạn có thể đo thời gian theo age hay là độ tuổi. Sage có nghĩa là khôn ngoan. Usage, việc sử dụng, làm hao mòn mọi thứ. Assuage chính là làm dịu cơn đau. Vì vậy, từ đó là sausage, rốt trích. Đây là một chuỗi chữ cái kỳ lạ. M, H, P, V, N, S. Chẳng có nghĩa gì với tôi cả, nhưng bạn có thể tìm ra ý nghĩa của nó và cách tiếp tục nó không? Sai lầm tôi thể tôi không thể nào quên được cái sai lầm. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vì vậy bạn có thể tiếp tục danh sách với D, T, C, M. Này ạ.
xong. anh ấy muốn đưa đi xem phim, Quay nhưng lại không kẹt muốn tự luôn nguyện. rồi. Cách nào sau đây sẽ rẻ hơn? Đưa một người bạn đi xem phim 2 lần hay đưa 2 người bạn đi cùng một lúc? Hey. Tí ra con đứng ở chỗ đấy xong Nếu mình định trả tiền thì về. tiền nhưng với 2 người bạn sẽ hợp lý hơn. Nếu không, anh ta sẽ phải tự trả tiền cho chính mình 2 lần và mua tổng cộng 4 vé thay vì 3 vé. Hoặc anh ấy có thể đợi cho đến khi phim được phát sóng trên Netflix cũng được. Jill đảm bảo với mọi người rằng cô ấy có thể dự đoán tiền số của bất kỳ trò chơi nào trước khi nó bắt đầu. Ban đầu không ai tin cô ấy, nhưng khi cùng xem trò chơi, hóa ra cô ấy không nói dối. Chán Cô lắm đã làm rồi. như thế nào vậy? Đây. Lộn. Jill không phải là nhà ngoại cảm như bạn nghĩ đâu. Cô ấy biết điểm của mọi trò chơi đều là không trước khi nó bắt đầu mà. Một người đàn ông quyết định xây ngôi nhà có cả 4 mặt hướng về phía nam. Ok. Anh chuyển vào thêm một con gấu lên ngoài cửa sổ. Con gấu có Trương để tốt đẹp khi tôi chơi cái game này được. Tôi lại phát đi. nó phải là một Rồi đi đâu không biết luôn. nơi duy nhất một ngôi nhà có thể hướng mọi mặt về phía nam là Bắc Cực. Đây là một câu đố bí ẩn. Suýt chết. Thêm vào y ngắn, vèo cái mất luôn là gì? Bạn có thể đoán ra không? D thêm vào y thành đi, nghĩa là thì mất đấy. Không liên quan gì tới phép thuật đâu. Được rồi, tôi có thể Sao nói bạn lại đã sẵn sàng cho làm thử thách mây thực sự rồi. đấy Chuyển sang cấp độ nhờ? tiếp theo nào. Charlie đang đi du lịch và thấy một người lạ. Không ai tả người đó trông như thế nào, nhưng cô ngay lập tức biết người là ai. Ok. Và không, đó không phải là một người nổi tiếng. Làm sao cô ấy biết nhỉ? Ok, tôi không muốn lợi dụng. Đó là người anh em sinh đôi của bạn cô ấy. Họ trông giống nhau nhưng sống khác thành phố nên trước đây cô chưa bao giờ gặp. Oh my god. Hoàng tử Bạch Mã đang trên đường giải cứu tình yêu. Có lẽ khi tôi chơi xong cái màn này tôi đã có thể dừng Anh gặp một mụ phù thủy. dừng cái video Và khốn giúp đỡ anh nạn này được rồi. mà anh sẽ phải thực hiện cho bạn. Anh từ chối, bà ta nói anh ta sẽ không bao giờ gặp được tình yêu đích thực của mình, vì anh sẽ không thể vượt qua dòng sông nước mắt nếu không được bà ta giúp. Tuy nhiên 100 ngày sau, anh ta đã vượt qua sông. Làm thế nào vậy? Oh my god. Để chờ hai con này đi qua. Hoàng tử Bạch Mã đã gặp một phù thủy vào cuối tháng 8. 100 ngày sau, dòng sông đóng băng và anh ta chỉ cần đi qua là xong. Dễ như ăn bánh. Một khách du lịch đã ở trong phòng đơn tại khách sạn trong chuyến công tác của mình. Vào buổi tối, Ôi trời ơi. Tôi nghĩ là đến đây đủ rồi. Ok, bye mọi người.